ญี่ปุ่นหมดเลยอีน้องตอนจำมันนะอันนี้นะเตะโจงละแต่อีน้องตอนดูกว้างอันนี้ให้ตัวเน่าแต่อาจจะตัวตัวนี้ตัวอาเหมือนตัวอาการที่หนูห้ามันจะแต่มีตัวกว้างอันนี้ตัวเท่านี้Tôi lá văn đấy. Cái bạn đấy thôi. Nếu mấy cháu sâu suối ở đây có một cái suối to có cá nhiều lắm thì mình đi tìm cá thôi. Nó xong mình đi làm. Nó xong thì sâu suối đi xem tìm cá. Con có biết bắt cá không? Thế tìm nếu mà có cá thì con phải bắt giỏi vào nhé. Ngoài cho nên không có ngoài chơi sao đi qua đây điện xuống trước là gì thế này gắn chân kiểu đấy mà không có đường ông nữa. Ui, nước tới to thế.
chắc có cá đấy đấy dù chắc có cá đấy cái cầu thì chắc có cá trên đây đấy cái đoạn cái này con này đấy cây non cho nó đúng không cái cây ngắn ngắn đấy
con thằng nó lên đấy con đường đấy hai đứa nó làm đi làm đâu thế làm được thế được cả đấy đấy thế đấy nó là đúng là hiệu làm thế này ngang chứ ngang chứ
cần những con này thì chính nó ở nó không cần đi ô lại cái tiếp đấy. Không vào. Không cầm nước. Lên trên đi. Đâu mà đây nữa. Kéo đi. Kéo cái cột chứ. Căng lên. Buộc đi. Buộc sát ra đây chứ. Đã thử được cả đấy. Tất cả trên xuống này. Ôi dù cả. Thế à? Ôi rồi, đẹp quá nhỉ. Làm chưa xong cá đã xuống rồi. Đẹp quá. Đẹp cá thôi. Làm chưa xong cá nó xuống rồi. Con ạ. Ông ơi, mình làm cho xong xuống con cá chắc đi nữa. Cá của nhiều lắm ấy. Thế à? Vâng. Đấy, ra nhà được 2 con như thế nhỉ? Ý là chắc thì nhiều đấy. Chiều để xem cá và xem thứ. Chiều mình về xem. Về thôi. Về đi. Đấy, mình làm cho mình không cần cái gì. À đấy, có gai nhé. Đấy, ông đi xem.
đấy lại đi kiểu đấy đấy đúng là Bà ơi, con để ông làm chưa xong mà lại xuống 2 con cá. Bé. về hồ bạc có sẵn đi. Vâng. Bà ơi, lúc nãy con với ông làm chưa xong một con cá của bé vào rồi. Vâng. Tạm đi đây nhá. Ông ơi, chắc bẫy của mình cá đang vào đấy. tí chiều mình đi xem có vào không Chắc vào nhiều lắm đấy. ông chút phá nhà ở dưới cưới đấy có lên một pép cái hai pép một cách nổi được cái nói Tất cả phần lại mình ấy hát. vậy hả Ngân ơi về ăn cơm luôn. Bà nấu cơm ngô. Cơm ngô ngon lắm. Bán cả rượu à? Vâng. Cả triệu. Con mời ông bà ăn cơm. còn đi Rất là rừng là ông. đấy là rừng hôm nào mình bấy đấy không ủ trong lò đấy ủ về lại ăn dần mà Ăn nhanh nhanh thì đi bắt cá. Chắc cá vào nhiều lắm đấy. Anh không đi bắt cá luôn sao nhỉ? ăn xong đi bắt cá đi ăn cá vào đấy
cho ông đi bắt cá đi, Đi đi thôi. xem bẫy của mình đi. Chắc mình nhiều lắm. Nhanh đi. Con đi. Ai giờ nhà ăn to quá ông ơi. Ôi dồi, nhanh ơi, ôi dồi. Thắt đi nè. Không mà đây. Con đầu tiên. Nhiều thế nè, Nhiều lắm. nhiều đấy. Tầm đi khác. Tập trung chắc nữa. Tầm luôn. Làm đấy là cứ thế đi, không đấy. Không cưới đi. Thả đi, thả đi. Con ơi. Thử cái gì đi. Ông ơi, cái bẫy của mình. Bẫy nó bỏ đây để mai kia mình còn bắt cá. Mai kia cá còn xuống chứ. Mai còn bắt cá đấy. Mai mình lại về xem. Ở đây mai còn về cá, còn bắt cá. Bà ơi, con nói ông được nhiều cá lắm. Thế à? Vâng. Con được khá nhiều thế, khá to thế nhỉ? Con Nhiều không đếm được nhiều lắm. May quá nhỉ? Con với ông đi làm may quá. Cái tấm kia để lót rồi. Không ơn à? Đang không ướt được. Không ướt Đi một nữa. tí rồi xuống. Ông đi theo con bán cá đó. Con khai đi thôi, ông đi tìm mang, ông với bà đi tìm mang rồi không được đi nữa. Con khai đi nhá, Vâng. con khai đi bán đi.
con đi bán cá đi, mình bán cẩn thận nhá. Bán xong bán hết thì về nhá. cho nó cũng đấy cho nó luôn chưa chọn pan cái luôn cho chưa chưa ra rồi ra đất nhà mà Chén đấy mày lấy cho anh. Mà bây giờ anh để vào đâu được? thật cảm này cá này cá hồ thả vào nước giờ thế này hồ cháu mua đi chè ra nhá thêm một cân quá 70.000 một cân. ăn để như thế Vâng, con giỏi thế bán được cả chú vừa lấy một con nhé vâng. cân thì xem con nào để con Một cân. để như là con Vâng. con lấy con nào nhé để cái như này Con xin bác. phải lắm thì bác cái chuyện này lấy cho lấy hết đi
60.000 à? Vâng. Bác đi nha. Con xin bác. Cháu lấy nước vui rồi. Nó có hết cả chưa? Đúng con. Con ra. Có chiên này nhé. Hả? Cá bé bán 1,30 cân, tao bán 1 cân 60. 60 à? Tất cả là 50 bán không? Cân là 3 con á. Ừ. Bán con lên nào. Lấy đi. Ôi con này còn chấm rồi, thì chú đây 2 con này thôi. Đấy. Con này nữa. Con nữa. Cân 3, Bao nhiêu tiền? 65.000. 15.000. Cho cháu 7.000 nhá. Sao chưa? Phần cười 5.000 nhá. Được chưa? Nè.
gần gì nhỉ nằm hiện đây có sống rồi ba thoải mái cả Cảm nhà ơi ngoài á gần gì